Góc tìm hiểu và trải nghiệm. Vịt cỏ Vân Đình, món vịt quay tại sao lại nổi tiếng đến như vậy? Xin chào những người bạn của Enterline. Chúng ta cùng tới một địa danh bình dị, đơn sơ mộc mạc nhưng lại có một điều đặc biệt độc đáo mà đi tới đâu trong khu vực miền Bắc, miền Trung hay miền Nam của Việt Nam đều thấy nhắc tới một món ăn xuất phát từ một loài động vật được nuôi tại nơi đây. Đó là Vân Đình, vịt Vân Đình hay còn gọi là vịt cỏ Vân Đình. Sau những chuyến công tác khắp các tỉnh thành tại miền Bắc, thời gian nghỉ ngơi sau công việc, Enterline đã dành thời gian mỗi lần chừng 10-15 phút để tìm hiểu về nguồn gốc của giống vịt độc đáo này và lý do tại sao món quay từ vịt này lại hấp dẫn mọi người đến thế. Hôm nay Enterline trước khi nghỉ trưa đã dành hơn 30 phút để edit một clip ngắn chia sẻ những thông tin này tới tất cả những người bạn của Enterline. Trong video này, Enterline ghi lại một quầy vịt nướng. Trong số vịt nướng này, không phải 100% đều là vịt cỏ Vân Đình hết, mà chỉ một số nhỏ trong những vịt này là vịt Vân Đình thôi. Và cứ mỗi vịt Vân Đình được nướng trong quầy thì giá cũng cao hơn hẳn, bán chạy hơn hẳn, và đặc biệt nó rất ngon và có hương vị vô cùng đặc biệt, hấp dẫn và lôi cuốn. Vịt cỏ Vân Đình là một loài vịt rất nổi tiếng của Hà Nội. Nó được xem là đặc sản ẩm thực có tên tuổi của Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng. Vậy thì loài vịt này có điều gì đặc biệt mà nổi tiếng đến như vậy? Chúng ta hãy cùng Enterline đồng hành trải nghiệm và tìm hiểu các thông tin sau đây. Vịt cỏ Vân Đình là giống vịt được người dân trong khu vực huyện Ứng Hòa, Vân Đình, Hà Nội nuôi và chăn thả. Với đặc tính địa lý ở nơi đây có nhiều ruộng đồng chiêm trũng, vùng đất Ứng Hòa, Hà Nội rất thích hợp với loài vịt cỏ này. Vào mùa mưa khi nước ngập trắng cả cánh đồng, cả vùng như một biển nước, từng đàn vịt rộn ràng bơi lội, tìm thức ăn trên khắp biển nước của đồng lúa. Khi hết mùa mưa tới mùa nước cạn thì đàn vịt đã lớn hơn, vượt giai đoạn đầu. Vịt cỏ Vân Đình không được nuôi bằng cám hay thức ăn tăng trọng công nghiệp mà chúng tự tìm thức ăn trong ruộng đồng. Chúng tìm ăn những con giun, dế, động vật thủy sinh dưới nước hoặc những hạt lúa còn sót lại trên ruộng đồng sau thu hoạch, dong rêu, tôm tép hay sâu bọ hoặc nhiều các đồ ăn thiên nhiên khác. Chủ của những đàn vịt này cũng có thể cho ăn thêm như thóc để vỗ béo thêm. Chính vì vậy, vịt cỏ Vân Đình thường không có trọng lượng lớn. Thông thường, trọng lượng của những vịt cỏ Vân Đình này chỉ dao động trong khoảng từ 1,5 đến 1,7 kg. Đàn nào tốt lắm thì đạt 1,7 đến 1,8 kg mỗi con mà thôi. Cũng chính bởi đặc tính sinh sống gần như hoàn toàn thức ăn từ thiên nhiên cùng với cấu trúc cơ thể của giống vịt này mà vịt cỏ Vân Đình có vị thơm ngon khác biệt. Thịt vịt cỏ Vân Đình không dày, thớ thịt mỏng nhưng vị ngọt, hương thơm, xương mềm, có vị đậm và có thể chế biến được rất nhiều món ngon từ đó. Chính vì vậy, món vịt cỏ Vân Đình đã trở thành một trong những đặc sản nổi tiếng, gần xa, đặc biệt với du khách khi đến với miền Bắc, Hà Nội của chúng ta. Cũng chính nhờ có đặc điểm vị thịt thơm ngon, độ thịt mềm đậm, rất riêng biệt mà vịt cỏ Vân Đình trở lên nổi tiếng, được rất nhiều nhà hàng suốt trong Nam ngoài Bắc tìm mua để chế biến thỏa lòng thực khách. Dần dần vịt cỏ Vân Đình đã trở thành một món hiếm và trở thành đặc sản của Hà Nội. Lý do đầu tiên khiến vịt cỏ Vân Đình trở lên nổi tiếng là vì thịt vịt cỏ này rất khác biệt. Một con vịt cỏ khi được chế biến có thể cho ra nhiều món ngon
như nướng, om sấu, luộc, rang hay nhiều món khác. Trong đó phải kể tới 2 món nổi bật nhất, đó là món tiết canh vịt cỏ và vịt cỏ nướng. Không giống như các giống vịt thông thường khác, vịt cỏ Vân Đình khi đánh tiết canh chỉ được một bát nhỏ, không có mùi tanh hôi mà có mùi hương dịu nhẹ. Màu tiết canh không đỏ mà hơi phớt hồng. Món vịt cỏ Vân Đình nướng, người Vân Đình dùng than củi để nướng vịt. Vịt được xếp vào vỉ hoặc xiên vào que lớn để nướng trên than củi. Vịt được xoay đều các mặt để các mặt đều được chín vàng, thơm ngon, đẹp mắt. Vịt khi chín có mùi thơm nức mũi, màu vàng óng như mật ong, lớp da màu vàng hơi cháy xém, thớ thịt bên trong lại chín màu hồng nâu. Miếng thịt vịt được tẩm ướp gia vị kỹ càng, khi ăn thấy thịt thơm ngọt, đậm đà khó tả. Phần xương mềm bên trong giòn, có thể nhai được một cách dễ dàng. Ăn kèm với nước chấm được pha theo công thức riêng của mỗi gia đình, thêm mùi tàu, rau húng, quả thật là rất ngon miệng. Lý do thứ hai khiến vịt cỏ Vân Đình trở nên nổi tiếng là để nuôi một đàn vịt cỏ Vân Đình tốn rất nhiều thời gian so với giống vịt thông thường khác. Bình thường phải hơn 70 ngày một đàn vịt mới xuất chuồng được, cân nặng của mỗi con cũng chỉ đạt từ 1,5 đến 1,7 kg, năng suất không cao. Hơn nữa, đồng ruộng sông hồ càng ngày càng ô nhiễm và thu hẹp, khiến cho việc nuôi thả vịt cỏ này trở nên khó khăn hơn nhiều và rủi ro dịch bệnh cũng cao hơn. Vào những năm 90 của thế kỷ trước, giống vịt bầu cánh trắng của Trung Quốc lan vào nước ta. Đây là giống vịt dễ nuôi hơn vịt cỏ Vân Đình, giống có trọng lượng lớn, cho nhiều thịt, năng suất cao hơn nhiều. Và nhiều hộ dân trong Vân Đình đã chuyển sang nuôi vịt bầu cánh trắng. Vịt cỏ Vân Đình dần trở lên hiếm hoi. Mặc dù giống vịt này chưa hẳn là mất, nhưng để tìm được vịt cỏ Vân Đình chính gốc không phải là một chuyện dễ dàng. Ngày nay có thêm nhiều giống vịt khác nữa với nhiều đặc điểm về năng suất cao, thời gian nuôi ngắn, cách chăn thả đơn giản đã khiến cho việc có được một đàn vịt cỏ Vân Đình càng trở nên khó khăn, hiếm hoi và khó tìm hơn rất nhiều. Chính vì vậy, nhiều công ty du lịch tổ chức tour du lịch Hà Nội dẫn du khách đến Vân Đình thì đa phần chỉ thấy cảnh vịt bầu cánh trắng bơi lội. Hiếm lắm mới thấy một đàn vịt cỏ gốc. Do đó, việc thưởng thức món vịt cỏ Vân Đình càng trở nên khó khăn hơn. Tìm được một cửa hàng có đúng món vịt cỏ Vân Đình quả thực không phải là điều dễ, ngay cả ở chính nơi chăn thả này. Tuy nhiên, vẫn còn, và nếu thực sự muốn tìm thì vẫn có thể được thưởng thức một cách trọn vẹn với nhiều điểm độc đáo đến khó quên về món vịt cỏ Vân Đình độc đáo này. Hiện nay, chính quyền thành phố Hà Nội đang trong lộ trình và kế hoạch muốn tái cơ cấu chăn nuôi, phát triển lại giống vịt cỏ đặc biệt đang bị mai một này, đồng thời để bảo tồn và gìn giữ một món ăn ngon, đặc sản trong ẩm thực dân gian. Điều này làm cho những người yêu thích món vịt cỏ Vân Đình có cảm giác hào hứng và thêm niềm hy vọng có thể sớm được thưởng thức lại một món ngon lâu đời mà chỉ vùng Chiêm Trũng Ứng Hòa Vân Đình mới có. Mong rằng với những sự thay đổi đó, vịt cỏ Vân Đình sẽ sớm phát triển trở lại và khách du lịch đến với Hà Nội khi đó mới có thể được thưởng thức thật sự món ăn nổi tiếng này. Và khi đàn được phát triển mở rộng trong khu vực thì với số lượng đủ lớn sẽ làm cho khắp trong Nam ngoài Bắc đâu đâu cũng có cơ hội được thưởng thức món ăn độc đáo, đặc biệt, đầy hương vị tuyệt vời này. Clip trải nghiệm đã đến hồi kết rồi. Hẹn gặp lại tất cả các bạn trong chuyến trải nghiệm tiếp theo. Nếu thấy niềm vui và hữu ích từ clip,
hãy nhấn nút đăng ký để cùng đồng hành với Enterline ở những chuyến hành trình tiếp theo và đừng quên để lại những cảm nhận của bạn phía dưới video này. Cảm ơn các bạn và chúc mọi điều tốt sẽ đến với chúng ta. Trước khi kết thúc hành trình, chúng ta hãy cùng xem lại khái quát định vị nơi có loài vịt độc đáo đặc biệt đã làm nên tên tuổi của vùng quê bình dị, Ứng Hòa, Vân Đình này. Vịt cỏ Vân Đình là một loài vịt rất nổi tiếng của Hà Nội. Nó được xem là đặc sản ẩm thực có tên tuổi của Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng. Cảm ơn các bạn và chúc mọi điều tốt sẽ đến với chúng ta.